Thử tưởng tượng xem, bạn đang sống ở một ngôi làng nhỏ xinh đẹp, nép mình bên một vĩnh biển trong xanh ở Greenland. Cuộc sống ở đây thật yên bình, mỗi sáng thức dậy, bạn đều nhìn thấy những tảng băng khổng lồ, trắng muốt, sừng sừng như những ngọn núi băng trôi lừng lờ ngoài xa. Chúng đã ở đó từ bao đời nay, trở thành một phần không thể thiếu trong khung cảnh và tâm hồn của người dân nơi đây. Nhưng rồi một buổi chiều nọ, sự bình yên ấy đột nhiên bị phá vỡ, mặt đất dưới chân bạn bắt đầu rung lên, không mạnh như động đất, mà là một sự rung chuyển âm ỉ, sâu thẳm, như thể có một gã khổng lồ nào đó đang chờ mình trong lòng đất. Âm thanh đó không giống bất cứ thứ gì bạn từng nghe, nó không phải tiếng sấm, cũng chẳng phải tiếng máy bay, nó là một tiếng gầm gừ, một tiếng rắc rắc vang vọng khắp không gian, mỗi lúc một lớn hơn, dồn dập hơn. Mọi người đổ ra khỏi nhà, nhìn nhau với ánh mắt hoang mang, lo lắng. Vậy tại sao những dòng sông băng khổng lồ, tồn tại hàng ngàn năm, lại có thể khóc, có thể vỡ ra như vậy? Để hiểu được điều này, chúng ta cần nhìn vào hành trình của chúng. Sông băng không phải là những khối băng tinh. Chúng thực chất là những dòng sông băng di chuyển cực kỳ chậm, được hình thành từ tuyết tích tụ và nén chặt qua hàng thế kỷ. Chúng liên tục chạy từ trên núi cao hoặc từ sâu trong lục địa ra biển. Quá trình vỡ băng, hay còn gọi là calving trong tiếng Anh, là một phần tự nhiên trong vòng đời của một sông băng. Khi phần rìa của sông băng vươn ra biển hoặc một hồ nước lớn, nó sẽ mất đi phần nền đỏ bên dưới. Hãy hình dung sông băng như một dải băng chuyển cực lớn đang từ từ đẩy băng ra biển. Khi phần đầu của dải băng chuyển này nhô ra quá xa mà không có gì nâng đỡ, trọng lực sẽ làm phần đó gãy và rơi xuống. Đây là quá trình tự nhiên. Tuy nhiên, vấn đề đáng lo ngại hiện nay là tốc độ của quá trình này đang tăng lên một cách chóng mặt. Sóng thần băng hay ice tsunami là một thuật ngữ nghe có vẻ như trong phim khoa học viễn tưởng, nhưng nó hoàn toàn có thật và cực kỳ nguy hiểm. Nó không giống như sóng thần do động đất dưới đáy biển gây ra, vốn dĩ chuyển qua hàng ngàn cây số đại dương. Sóng thần băng mang tính cục bộ hơn, nhưng sức hủy diệt của nó ở cự ly gần thì thật kinh hoàng. Khi một khối băng khổng lồ sụp đổ, nó tạo ra một con sóng có thể cao hàng chục thậm chí hàng trăm mét. Con sóng này không chỉ chứa nước mà còn kéo theo vô số tảng băng lớn nhỏ, biến nó thành một bức tường chết chóc lao vào bờ với tốc độ kinh hoàng. Hãy tưởng tượng một bức tường nước cao bằng tòa nhà 50 tầng, chứa đầy những viên đạn băng nắng hàng tấn, đang lao về phía bạn. Sức mạnh của nó đủ sức sàn phẳng mọi thứ trên đường đi. Vậy đâu là kẻ chủ mưu thực sự đằng sau những sự kiện kinh hoàng này? Câu trả lời mà các nhà khoa học đưa ra rất rõ ràng và đáng báo động. Đó chính là biến đổi khí hậu do con người gây ra. Dấu tay của chúng ta hiện diện rõ ràng trong từng tảng băng vỡ, từng con sóng thần băng. Hoạt động công nghiệp, việc đột nhiên liệu hóa thạch như than đá dầu mỡ khí đốt đã thải ra một lượng khí nhà kính khổng lồ vào khí quyển. Các loại khí này, đặc biệt là carbon dioxide hay còn gọi là CO2, hoạt động như một tấm chắn giữ nhiệt, khiến cho trái đất nóng lên với tốc độ chưa từng có. Sự nóng lên toàn cầu này ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng đến các vùng cực và các khu vực núi cao, nơi có băng tuyết vĩnh cửu. Bắc Cực đang nóng lên với tốc độ nhanh gấp 2, thậm chí 3 lần so với phần còn lại của thế giới. Nhiệt độ tăng cao làm tan chảy các lớp băng trên bề mặt, tạo ra các dòng sông và hồ nước ngay trên các sông băng. Nước từ các hồ này có thể chảy xuống các khe nứt, luồn sâu vào bên trong khói băng, hoạt động như một chất bôi trơn, làm cho sông băng trượt nhanh hơn ra biển. Không có số liệu khoa học nào có thể lột tả hết sự kinh hoàng của một cơn sóng thần băng bằng lời kể của những người đã trực tiếp đối mặt với nó. Câu chuyện của những người sống sót là minh chứng sống động nhất cho sức mạnh hủy diệt của thiên nhiên và sự mong manh của cuộc sống con người. Hãy nghe câu chuyện của Elmer, một ngư dân ở làng Nuugaatsiaq, Greenland, người đã chứng kiến cơn sóng thần năm 2017. Anh kể lại rằng, ban đầu anh nghe thấy một tiếng động lớn từ phía sông băng, nhưng anh không quá lo lắng vì chuyện băng vỡ vẩn thường xảy ra. Nhưng lần này, âm thanh đó kéo dài và dữ dội hơn hẳn. Anh nhìn ra biển và thấy một điều bất thường. Mặt biển đột nhiên rút xuống rất thấp, để lộ cả đáy biển gần bờ, một dấu hiệu kinh điển của một cơn sóng thần sắp ập đến. Chỉ vài phút sau, anh nhìn thấy nó ở phía xa, một bức tường nước trắng xóa đang lao đến. Nó không giống như một con sóng bình thường. Anh kể lại với giọng run run, anh chỉ kịp hét lên báo động cho mọi người và chạy lên ngọn đồi cao nhất có thể. Anh nhìn lại và thấy con sóng nuốt chửng ngôi nhà của mình. Một ví dụ nổi bật, 2017, Vinkarat, Greenland. Vụ sạt lở đất khổng lồ kéo theo sông băng đỏ xuống biển. Con sóng cao gần 100 mét quét qua ngôi làng Nuugaatsiaq hơn 30 km. Đã phá hủy 11 ngôi nhà, khiến 4 người mất tích. Ví dụ khác, Vinlituya, Alaska, 1958. Động đất gây vụ sạt lở đá vờ sông băng Lituya.
tạo mega tsunami đến 524 mét, cao hơn tòa nhà Empire State. Sóng càn quét thảm thực vật trên sườn núi, để lại đường ranh giới rõ rệt. Minh chứng, thiên nhiên vượt xa trí tưởng tượng con người. Những tảng băng vỡ không còn là hiện tượng tự nhiên đơn thuần, họ đã trở thành những triệu chứng rõ ràng của một hành tinh đang sốt cao, một lời cảnh báo khẩn thiết mà chúng ta không thể làm ngơ. Chúng ta không còn nhiều thời gian để trần tru hay tranh cãi. Lời cảnh báo đã được đưa ra một cách không thể rõ ràng hơn. Nếu chúng ta không lắng nghe và hành động ngay bây giờ, vậy chúng ta phải làm gì? Sau khi đã nghe những tiếng gầm, chứng kiến những con sóng và hiểu được nguyên nhân, chúng ta không thể chỉ đứng yên. Hành động là câu trả lời duy nhất. Trách nhiệm bảo vệ hành tinh này thuộc về tất cả mọi người. Nó bắt đầu từ những hành động nhỏ nhất trong cuộc sống hàng ngày. Tiết kiệm điện, giảm thiểu việc sử dụng đồ nhựa một lần, ưu tiên sử dụng phương tiện giao thông công cộng, đi xe đạp, đi bộ, ăn uống có ý thức hơn bằng cách giảm tiêu thụ thịt. Tất cả đều góp phần giảm lượng khí thải carbon của chính bạn. Nhưng hành động cá nhân thôi là chưa đủ. Chúng ta cần tạo ra một sự thay đổi mang tính hệ thống. Điều này đòi hỏi chúng ta phải lên tiếng, yêu cầu các nhà lãnh đạo, các chính phủ và các tập đoàn lớn phải có những chính sách mạnh mẽ và quyết liệt hơn.